Chào các bạn, ngày nay mình thấy mọi người vẫn hay quan tâm đến bệnh cao huyết áp. Trên thị trường có rất nhiều loại thuốc trị cao huyết áp, nhưng đối với bệnh hạ huyết áp thì dường như mọi người ít quan tâm. Mỗi khi bị hạ huyết áp thì người ta vẫn chỉ đơn giản là đi kiếm nước trà đường hoặc là trà gừng để uống. Và ngay cả những người bị huyết áp thấp mãn tính cũng ít có ai quan tâm đến cái việc phải kiếm một vài viên thuốc trị hạ huyết áp để sẵn tại nhà. Thì bởi vì những cái dấu hiệu của hạ huyết áp thì nó không có nghiêm trọng, do đó người ta dễ bỏ qua. Tuy nhiên hạ huyết áp nó cũng không phải là một cái trường hợp mà hoàn toàn là vô hại. Thì những cái nguyên nhân gây ra hạ huyết áp có thể là do những cái trường hợp cấp tính, thí dụ như là mất máu do chấn thương, hoặc là mất nước do bị tiêu chảy, bị ói mửa, hoặc là bị gọi là ra mồ hôi nhiều, hoặc là những trường hợp bị sốc thuốc, sốc phản vệ, những trường hợp bị nhiễm trùng huyết, hoặc là những trường hợp say nắng, bị sốc nhiệt cũng làm hạ huyết áp. Rồi những trường hợp thí dụ như là bị cao huyết áp mà uống quá liều cũng làm cho hạ huyết áp. Cũng có những trường hợp bệnh lý, thí dụ như bệnh gan, hoặc là những bệnh về liên quan đến thần kinh thực vật, những bệnh liên quan đến nội tiết, thí dụ như là suy giáp hoặc là tiểu đường, hoặc đôi khi là do bị mang thai cũng làm hạ huyết áp. Rồi ngày nay có nhiều bạn ăn chay rồi ăn kiêng mà không đủ dinh dưỡng thì nó làm cho khí huyết suy yếu cũng gây ra cái tình trạng huyết áp thấp. Thì cái huyết áp thấp nó không nguy hiểm, nhưng nếu để kéo dài nó cũng có thể gây ra những cái biến chứng. Ví dụ như ở trường hợp các bạn bị huyết áp thấp mà khi mà bị mất ý thức thì nó làm cho các bạn, thí dụ như các bạn bị té ngã, nó sẽ gây chấn thương. Rồi thí dụ như mà bị tình trạng huyết áp thấp mãn tính các bạn trường hợp mà bị kéo dài thì tim do nó không nhận đủ cái lượng máu dễ dẫn đến suy tim, cũng như là nhồi máu cơ tim. Hoặc là những cái biến chứng về não, thí dụ như là suy giảm trí nhớ, teo não, tai biến mạch máu não, đột quỵ, hoặc những trường hợp như là co giật, sốc, những cái mạch nó đập yếu, và nó gây đến những cái trường hợp bị mất ý thức, thậm chí nặng có thể dẫn đến tử vong. Thì đó là những cái vấn đề mà người bị huyết áp thấp cần quan tâm. Tuy nhiên hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái giải pháp của viện chẩn giúp chúng ta có thể giải quyết cái tình trạng hạ huyết áp, cũng như là nâng cái thể trạng của mình lên trong những cái trường hợp mà người bị huyết áp thấp mãn tính. Thì khi mà bị hạ huyết áp đột ngột chúng ta không có thời gian để giải quyết đâu. Các bạn sẽ làm rất là đơn giản. Ở xung quanh chúng ta có những cái gì mà chúng ta có thể dây ấn được, ví dụ như là đầu viết, hoặc là cái gọng kính, hoặc là cái chuôi điện thoại, hay bất cứ cái gì. Hoặc nếu không có, chúng ta có thể dùng ngón tay, hoặc là chúng ta dùng cái gờ nè, chúng ta gạch khắp mặt để kích thích cái não, cái tim cho nó khỏe lại. Và sau đó chúng ta sẽ ấn vào huyệt thứ nhất là huyệt 127, ngay cái hõm ở dưới môi. Chúng ta ấn khoảng 5 cho đến 10 giây. Cái huyệt thứ hai là huyệt số 19 ở dưới chân mũi. Các bạn ấn mạnh vào khoảng 1 phút. Huyệt thứ ba là huyệt 15. Thì trong cái video nói về bệnh cao huyết áp, thì bệnh cao huyết áp là chúng ta sẽ ấn vào huyệt 15 và vuốt xuống. Thì hôm nay để trị cái bệnh hạ huyết áp, chúng ta sẽ làm ngược lại, tức là chúng ta ấn vào huyệt 15 và chúng ta vuốt lên ngay sát chân tay ở mé sau. Chúng ta vuốt lên khoảng 100 cái, khi cái lỗ tai nó nóng lên. Thì đó là 3 vùng huyệt 127, 19 và 15. Chúng ta vuốt lên. Sau đó chúng ta sẽ uống một ly nước ấm nóng, có thể là uống nước gừng. Hàng ngày các bạn nên làm 12 động tác xoa mặt.
và các bạn quan tâm đến cái vùng này, giúp điều hòa huyết áp, điều hòa nhịp tim, cũng như là xoay cổ tay, giúp lưu thông khí huyết, điều hòa huyết áp, điều hòa nhịp tim. Và đa số những cái bệnh huyết áp thấp là do cái tỳ nó bị suy yếu. Vì đó cần đánh ngũ hành tương sinh để chỉnh đốn lại toàn bộ nội tạng của cơ thể. Các bạn mà chưa biết về ngũ hành tương sinh hoặc là 12 động tác xoa mặt cũng như là quay cổ tay, các bạn có thể tìm xem video nói về các giảng thuật này ở kênh Thực dưỡng và chữa bệnh Hoa Sen. Mỗi ngày các bạn nên, nếu không có quả cầu gai để xoa bóp thì các bạn có thể xoa hai tay vào nhau. Trong lòng bàn tay, đây là nơi chỉ huyệt tim, nơi chỉ cho cái vùng tim. Dây ấn vào đây, những người bị huyết áp thấp sẽ thấy khá đau. Các bạn dây ấn, và thậm chí các bạn cứ dây ấn hết lòng bàn tay, nơi nào đau là nơi đó có bệnh. Khi hết đau là hết bệnh. Mỗi ngón tay là một cơ thể. Hàng ngày chúng ta vuốt ve những ngón tay của mình. Rồi các bạn vuốt những cái kẽ ngón tay. Những cái kẽ ngón tay nào mà đau, chúng ta sẽ vuốt khoảng 7 cái. Chúng ta vuốt một ngày mấy lần. Không những là chúng ta vuốt bàn tay mà ngay cả bàn chân. Các bạn dây vào những đầu ngón chân, vuốt ve những ngón chân, và các bạn vuốt những cái kẽ ngón chân, nhất là cái ngón chân giữa hai bên là thận và tim. Các bạn sẽ nghe đau. Khi nào các bạn vuốt mà nó hết đau là hết bệnh. Và lòng bàn chân các bạn cũng dây ấn, tìm những điểm đau dây ấn. Khi hết đau là hết bệnh. Thì hàng ngày á, trong cái sinh hoạt á, thì chúng ta nên vận động nhẹ nhàng để giúp cho lưu thông khí huyết và hạn chế cái tình trạng làm việc ở ngoài nắng nóng gây mất nước. Trong cái chế độ ăn uống thì nên hạn chế những cái thức ăn âm hàn, hạn chế những cái thức uống mát, ví dụ như nước sâm, nước bí đao. Rồi trong cái thực phẩm thì nên tìm những cái loại thức ăn dương, những cái loại gia vị có tính dương như là nghệ, gừng, sả. Ăn những cái chất xơ, thí dụ như rau, gạo lứt, trái cây mà như là trái cây chín. Chúng ta không cử ăn mặn, bởi vì những người bị hạ huyết áp á, thì không cần cử ăn mặn ha. Thì bên ẩm thực dưỡng sinh của thầy Bùi Quốc Châu có cái toa gọi là toa dương thang để hỗ trợ cho những trường hợp bị âm hàn như là bị huyết áp thấp như thế này. Thì cái toa này mình đã có nói nhiều lần, hôm nay mình sẽ nói qua là chúng ta dùng một củ nghệ bằng ngón tay, gọt vỏ, đâm, lấy nước cốt, hòa với một trồng đỏ trứng gà và một ít mật ong, đem chưng cách thủy ăn vào buổi tối trước khi ngủ khoảng 1 tiếng đồng hồ. Bên cạnh đó chúng ta cũng có cái bài thuốc là muối gừng. Mỗi sáng trước khi ăn cái món gì đó, chúng ta nên ăn 2 trồng đỏ trứng gà. Chúng ta luộc lên, lấy trồng đỏ và chúng ta chấm với cái muối gừng. Ăn liệu trình 10 ngày, nghỉ 10 ngày, sau đó ăn lại 10 ngày và lặp lại trong vòng 2 tháng. Nó sẽ giúp tăng huyết áp và ổn định huyết áp. Muối gừng chúng ta sẽ mua gừng về, chúng ta xắt lát đem phơi bóng râm. Sau đó rang
xém cạnh, nhưng ở trong vẫn còn vàng, ở ngoài thì xém cạnh. Chúng ta có thể xay nhuyễn cùng với muối hột đã rang, hoặc là chúng ta đâm. Thì đó là những cái giải pháp giúp cho chúng ta có thể nâng được cái huyết áp của mình lên. Thì trước khi dứt lời, con xin cảm ơn Thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra cái phương pháp diện chẩn mà giúp cho mọi người có thể chữa được những cái chứng bệnh, trong đó có cái bệnh hạ huyết áp này, và không cần phải dùng thuốc. Con xin tri ân Thầy và xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.